chào mọi người đã xem kênh Diệu Anh TV của Tiên nha. Hôm nay mình sẽ ăn một mâm ghẹ bông, bào ngư, tôm sú, sò điệp và hào ngâm tương nha mọi người. Mình sẽ ăn kèm với lại anh Ba Đông. Xin chào. Và ăn ghẹ ngâm tương không thể nào thiếu cơm trắng, kim chi, cải, muối sỏi và bột kim. Ông đang kiếm Việt Nam. 베트남이 어디고? 베트남이 안 보이소. 한국 옆에 있어. Nè, Việt Việt Nam đây mà ông thấy. 여기 있네. Ăn đi trời ơi, mệt quá à. Mời mọi người ăn với hai vợ chồng của mình nha. Đây, mình ăn con ghẹ ngon nhất trước tiên. Gạch không mọi người thấy không? Nè. Dính chưa? 한번 이모 수 있나? Mất cái chìa. Ông này thì ông biết tượng hình gì hết trơn á. Bây giờ mình sẽ cạo cái gạch nó vô trong cái chén cơm. Thấy thèm của mọi người, nước miếng nó nhiều. Nó béo, nó mặn mặn, nó đã. Mặn mặn, ngọt ngọt, thơm, tươi, béo, ngon lắm mọi người. Đặc biệt những con này là còn sống nha. Còn sống rồi mình nấu nước tương mình đổ vô mình ngâm thôi. Thì về cơ bản nó vẫn là còn sống. Có thể gọi nó là tái tái cũng được, tại vì nó thấm gia vị rồi á. Đặt nó đã. 훌먹다 하고. Đây mình sẽ ăn con cua này. Đào xót liếc con ghẹ bông. Ghẹ bông này là một món ăn rất là phổ biến và được ưa chuộng tại Hàn Quốc. 4 mùa trong năm luôn mọi người. Đây, sẽ bẻ nó. Nè mọi người thấy không? Ghẹ nè, gạch nè, thịt không là nó nhiễu lỏng tỏn lòn toàn nè, mọi người thấy ghê không? Thịt nè mọi người coi nè, nó chào thịt đây thấy không? Ngon nhất là cái phần này á mọi người, rất là béo và ngon luôn. Nó tươi mà nó ngon. Vừa ăn nó sợ luôn, không mặn. Không mặn chứ á. Cái chỗ này nè, cái quán Tiên mua á mọi người biết không, là một cái quán rất là nổi tiếng ở cái Hàn Quốc này luôn. Chương trình ẩm thực của đài KBS đã từng đến đây để phỏng vấn. Ở trên tường có rất là nhiều cái băng rôn hình ảnh lưu niệm để lại luôn. Là cái mức độ và nó ngon và nó nổi tiếng tầm mấy chục năm rồi đó mọi người. Cho nên là về cái vấn đề ngon vệ sinh thì tôi nói là khỏi bàn luôn. Nó ngon tới từng cái ngoe luôn á, thiệt luôn á. Nó thơm mà vừa ăn dễ sợ luôn, không có mặn gì hết trơn á, ngộ thiệt. Vừa ăn mình làm cái này mình làm không khéo á mọi người, nó sẽ lạc thì nó sẽ bị hư, còn mặn thì nó mặn chát không ngon, phải vừa ăn vậy là mới đã. Cái mâm ghẹ này hôm nay Tiên mua là ghẹ nè, rồi tôm, rồi sò điệp, rồi hào luôn á, các kiểu luôn á ha, là 2 triệu mọi người, 2 triệu chẳng luôn á, Việt Nam đồng. Ở Việt Nam mình á thì ở Sài Gòn hoặc là Hà Nội thì mình nghĩ cũng có một số nơi có bán ghẹ này ha. Nhưng mà quan trọng là cái vị nó có giống như ở bên Hàn Quốc hay không thôi. Giống như ở bên Hàn Quốc ăn phở là không bao giờ giống như cái vị của Việt Nam mình. Ăn để đỡ ghiền, ăn tượng trưng vậy thôi. Mà cái này nha, người nào mà không biết ăn sống á
hoặc là không quen á thì thấy nó rất là kiểu ôi trời ơi ghê quá, nó còn sống ghê quá, nhưng mà không đâu mọi người, khi đã ăn và ghiền rồi nghe là tao nói ghiền dữ lắm luôn. Nhưng ngày xưa qua Hàn Quốc là không ăn được gỏi sống nha, nhưng mà cái món này thì ăn ngon cực kỳ nha mọi người. Chỉ là mình có quen không thôi. Bạn nào muốn ăn cái món này mà ngon chính hiệu á thì khi nào qua Hàn Quốc du lịch liên hệ cho Tiên, thì sẽ dẫn là cái quán này ăn nè, đảm bảo luôn, bao ngon. Anh ba anh làm nhẫn nhoi dữ vậy ta. Cái càng là chắc găng đi nuốt ở lại quá. Cứng. 꿀먹나? Ông hỏi mình bụng nhịn đói lắm hả? Không được ăn hả? Chồng bỏ đói đó. Ô ba bác ăn cho cô quý mấy cái này à. 못 먹을 거. Bị chồng bỏ đói quá mà. Giờ mình sẽ chan cái nước này vô đây. Giống như mình tát nước mương vậy đó mọi người. Dạng như đây. Cái nước này vừa ăn không mặn cho nên mình chan cũng không sợ mặn. Đó. Xong cái mình rải nhẹ miếng lá rong biển vô. Đó. Cái này là nếu mà chính hãng là phải dùng bột rong biển, bột lá kim á nha. Còn trộn lên, muốn ngon đó thì thêm vài lát ớt vô đây nữa là nhức nhách. Ăn là phải đúng điệu đúng bài vậy mới ngon mọi người ơi. 매운 먹으면 안 되잖아. 이제. Trời cúng mà. Chồng mình nói ăn cay nhiều không tốt sức khỏe đâu, tại vì mình mới bị đau vậy hôm bữa. Ngoài cái món này ra thì còn cái món gì biết không mọi người? Ghẹ sống trộn gia vị tương ớt. Thì để hôm nào mình sẽ làm cho mọi người coi nha. Mình làm luôn, mình làm mình không mua, mình làm ở nhà mình ăn luôn. Mình biết làm. Còn ngon hay không là chuyện của nó. Đó, mình trộn đều lên như này mọi người. Trộn đều lên. Đó. Thì bây giờ ở cái phần cơm này nó sẽ rất là ngắt ngay con gà tây luôn á. Ăn con bào ngư của em đi anh. Ăn con bào ngư của em đi. Nè trứng bột móc cái xe. Nè trứng bột tê xe. Nè trứng bột. Nè trứng bột. Không biết em có hiểu không nữa. Hay giả bộ ngu ngơ. Mày nhìn mặt Giang quá. Con bào ngư bé nhỏ của anh. Đây mọi người ơi. Cái nội tạng mình bỏ ra đi ha. Đó, cái nội tạng khi mình kéo ra là nó luôn cái phần gân, nó sẽ văng ra luôn mọi người, gân của nó. 짬뽕 이게 Cơm. 짬뽕 이거 보면은 Rồi, răng đó nè mọi người. 이게 입이거든. 입이 목인데 생균이 엄청 많아. 꼭 이게 빼고 먹어야 돼. 생균이 많아서 못 먹어. Rồi. Con bào ngư nó dai dai, nó giòn giòn. Mà nó cực kỳ làm vừa ăn luôn. Không có mặn. Nó mặn mặn, nó ngọt ngọt. Nó thơm. Cái mùi nước tương. Mùi của mấy cái loại trái cây giống như là táo rồi lê đó mọi người. Tại vì khi mình nấu cái món này là mình có bỏ vô chung nữa. Vớt miếng nước này vô. 맛있다. Ăn kim chi muối sỏi của má làm nè. Cái cải này bên Việt Nam có, ngoài Bắc có nha mọi người. Có một số bạn nói là ở ngoài Bắc mình cũng làm kim chi, mình muối dưa ăn rồi đó, là mình quên tên rồi, cái cải gì nè. Mà bên này muối kim chi ăn ngon lắm mọi người.
ăn con sò điệp. Cái còi của nó là mọi người, cái còi nè. Còn con hào này biết sao không? Nó đang đông đá, người ta làm xong người ta bảo quản nó trong tủ đông của mọi người, cho nên nó còn đông đá, ăn chưa được, phải tới chiều nó rã đông mới ăn được. Bây giờ mình ăn là nó giống như là kem hào ngâm tương vậy đó, một loại kem mà chỉ có Hàn Quốc mới có thôi. Đây mình làm tiếp con cơm, nửa con cua còn lại nha, con ghẹ chứ. 잘 먹네. 다음에 찌 먹방해라. Ô, Việt Nam canh tê. 있어? 네. 찌 사서 먹방해라. Việt Nam này bác thì mà anh 있어요. Sắp ba mất rồi. Khỏi lo anh ba, em về là em cho anh ăn chuột. 옛날에 나 처음에 베트남 갔을 때, 너 고향에서 치즈 물로 그 담가가지고 그 껍질 뺏기던데. 그것만 맛있는 거예요. 그거 진짜 특산물이에요. 이거 생각해. 그래가지고 이제 불에 치즈인데 그래가지고 뭐 불로 치져가지고 튀김인가 뭔가 해먹었대. 튀김도 되고 조림도 되고 볶아도 되고 구이도 돼요. 말하니까 또 먹고 싶잖아요. 말하니까. Thực sự mình nói mỗi lần ở bên đây mà mình chán ăn á mọi người là mình hay mua gậy ngâm tương này về ăn. Là nó đánh bật lại cái vị giác của mình, là mình thèm ăn liền luôn. Đấy. 네 베트남 찌 먹기만 하지 마라. Chị 안 먹을 거예요? 찌 얘기하지 말라고. 그럼 내 혼자 먹을게요. Ông sợ cho ông ăn chuột, ông giận trước. 찌가 얘기 안 넘어간다. Thấy cũng tội mà thôi cũng kệ. Không ăn thôi. Mình không ép. Ép dầu ép mỡ, ai nỡ ép ăn, đúng không mọi người? 밥 다 먹었어. 배불러. Cái càng của nó ngoan đã gì đâu. Ở bên Hàn Quốc này hôm nay trời mưa mọi người ơi. Nó không mưa mà nó cũng không nắng, mà nó ui nó rất dài hồ, với kiểu lận sừng như cô gái đang tủi đôi mưa vậy đó. Lạnh thấy bà nội luôn à. Mưa nắng còn mưa thôi, làm kiểu gì á. Ăn cơm đi. Nãy mình đi ngoài đường đó mọi người, mình gặp cái bà cụ đó có lưng bả còng, hình với L luôn, thấy tội vô cùng luôn mọi người ơi. Chắc ngày xưa là vất vả dữ lắm luôn, cho nên cái lưng bây giờ nó gù mà nó cong như con tôm vậy nè. Ăn con tôm là mình nhớ tới bà cụ luôn nè, cong như vậy mọi người. Đi là không có được ngẩng lên nhìn mặt trời, đi nhiều khi á, tại vì không thấy được phía trước á mọi người, cho nên là bị đụng đâm đầu vô cái gốc cây, vô đầu xe tùm lum tùm la luôn, tội gì á. Bên nhà này mà nhiều bà cụ bởi vì lắm nha, tại vì làm công việc vất vả hay sao đó, lưng còng hết trơn, thấy thương vậy sao. Bên Việt Nam mình dù ở nông thôn nhưng mà cũng ít người bị lưng còng lắm. 배불다. Mới đây ăn hết rồi.
Mình làm mukbang ăn gậy cam tương với anh Ba Đông là 100 lần là nói đùa thôi chứ khoảng 4 lần gì đó. Là lần nào ổng cũng ăn trước mình cho mọi người. Chơi quốc ngựa Chi Phong không à. Gì vậy? 어우 배고. Cay 여기 quá. 아니 여기 있는 거 한 개 먹었어. Cay quá. Đàn ông mà ăn có miếng ớt mà tao nói nha. 아니 원래 내가 잘 먹는데 매운 거 잘 먹는데 요즘 매운 거 안 먹으니까 딱꿀질 나오네. Đàn ông ăn có miếng ớt cay à, mà làm hơn khủng bố tới nữa. Bởi vì tao nói mình có chồng mình phải lựa người nào mà mạnh mẽ, ăn chuột ăn ớt rồi như là mạnh mẽ như là cái tùng cái bắp để mình dựa vô. Còn anh Ba Đông anh không biết ăn chuột, không biết ăn ớt, anh sợ rắn, anh sợ thằng lằn, anh sợ bướm. Bướm không có sợ nha, sợ thằng lằn, sợ rắn mối. Ăn cay cũng dở hơn vợ. Ăn ghẹ Nam Tương cũng nói chung là ông cũng không thích món này nha mọi người, tại vì nó còn sống sống đó, cũng giống như đa phần người Việt Nam mình vậy đó. 배불러. Rồi 가리비를 못 먹겠네. cái này chắc là mình làm chồng ổng làm vợ hay sao? 가리비는 내가 처음 본다. Xem bài không? 아니 처음 본 건 아닌데 한 개, 처음 먹었을 때 한 개 먹어봤어요? 그때 먹었잖아. 응? 찍을 때 먹었잖아. 지금 또 먹어요. 다른 걸 먹겠는데 가리비를 못 먹겠다. 이거. 아유 배불러. Ông này cái cốt ông phải là người Việt Nam, còn mình là người Hàn mới đúng. Nhưng mình ăn mấy cái món này quá trời là ngon luôn mà ông ăn không được. 우리 형님 베트남 갔다 왔던데. 그래요? 형님 재미나게 놀다 오세요. 소아 형님 우리 là tổng nhân sân bay á. 와 보내야지. Bạn của anh Ba Đông á, có một người cũng lấy chồng, lộn lấy vợ hàng Việt Nam để được đứa con rồi. 어른인데 근데 완전히 전이야 저. 아무도 없어. 그냥 집 몇 군데 있고 그냥 완전히 뭐라고 해야 되지? Bây giờ cái chỗ đó là giống như là hai chồng để được đứa con rồi, bây giờ là hai chồng đang đi về Việt Nam du lịch chơi về thăm quê mọi người. 차도 보기 힘들어. Làm anh Ba Đông anh nôn hết trơn luôn vậy đó hà. 우리 옛날에 우리 2단계 사는 거보다 더 심해. 거기 Mà cái chỗ của các ông anh bạn đó ở là cái giống như là cái vùng mà đặc sản là con bò, nuôi bò nhiều lắm luôn. Và cái món ăn đặc sản của nó chính là Ullern sopa, là cơm canh thịt bò tỉnh Ullern. 원래 솥밥은 그거잖아. 메밀 뭐 그런 거잖아. Đúng rồi. 그 오래감으로 다르다. Giống như là cái miền đó là nó nổi tiếng với cái món mì lạnh đó mọi người. Mì lạnh màu bò đen á, làm từ tam giác mạch đó. Rồi 오령하면은 소. cơm canh thịt bò và con bò. 소. Con bò. 오령에 그게 유명한 데가 다 소밖에 없어. 소만 키우거든. Cái vùng đó là ai cũng nuôi bò vậy đó. Cái vùng nuôi bò giống như ở đâu? Giống như ở Việt Nam mình tỉnh gì mà nuôi bò lấy sữa cho? Bình Dương hả? Đồng Nai hả? Đâu nè? Tự nhiên quên nha. 저거 사진 좀 붙여야 되겠네. 차에 깜빡했다. Này 까주세요. 깎아. Không ăn thì là phải dễ ăn với ngoài không lạnh gì trời. Đúng không? Thực ra mấy ngày nay á mọi người, mình khi mà quay video á, mình cố gắng mình không lầy, mình nghiêm chỉnh, mình nghiêm túc, nhưng mà bản chất vẫn là bản chất, không thay đổi được.
như là mình cảm thấy rất là không tự nhiên khi mà mình phải cố gắng gượng ép mình á, cho bây giờ mình bung xõa luôn. Cả bà tới đầu tới. Công nhận là ở mỗi một quốc gia người ta có những cái món ăn ngon cực kỳ. Ở Huế à nha. Huế là khó về nha. Giống như là Việt Nam thì có phở, miền Tây thì có cái gì, canh chua, cá rô kho tộ chẳng hạn. 맞네. 새해 첫 년인데 여러분 올해는 마무리 잘하시고 내년에는 하는 일을 잘 되시고 소원은 이루어줄 수 없지만 본인이 어떻게 하자에 노력하시고 잘 되기 바랍니다. 내년에도 화이팅! 건강하세요. 건강이 최고예요. 건강이. Cảm ơn anh Lâm đã thay tiên gửi lời chúc tới mọi người nha. Chúc mọi người một năm mới phát tài, an khang thịnh vượng, dồi dào sức khỏe. 안 먹었어? 네. 엄청 잘 먹네. 자, 여러분 도전. 자, 도전. Thực ra con cua này tính ăn rồi mọi người, nhưng mà mình để dành đây, chiều mình ăn tiếp. Chứ thực ra là ăn được nữa nha, nhưng mà để dành đó. Mấy cái này thì chiều ăn nữa đó. Một mâm chà bá luôn, mình làm giật hết hơn nửa mâm mà. Hai chồng làm cũng mạnh đạn dữ ta. Hôm nay 이게 뭐야? 고기. Tiên qua tới đây thôi. Cảm ơn mọi người đã xem video của Tiên nha. Đăng ký, nhấn chuông, like và comment ủng hộ cho kênh Diệu Quang TV. Đó là một nguồn động lực rất to lớn. Tạm biệt mọi người. 건강하세요. 바이바이.